Đánh dấu 72 năm thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, chính quyền ông Tập Cận Bình chơi lớn bằng một màn xúc kích cho hàng chục máy bay chiến đấu bay khắp bầu trời. Nhưng khác ở chỗ không phải là bầu trời Trung Quốc mà lại bay vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan. Và tất nhiên, các vị khách này chưa bao giờ được chào đón tại đây. Sau khi bị hòn đảo chỉ trích dữ dội, Mỹ cũng đã lên án các hành động khiêu khích này của Trung Quốc vì cho rằng cách Bắc Kinh đang làm đang phá hoại hòa bình của khu vực. Không chỉ có Trung Quốc, Triều Tiên cũng là cái tên gây chú ý không ít cho chính trường thế giới trong tuần vừa qua bởi các màn thử vũ khí liên tiếp. Bị Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc chỉ trích về vấn đề này, Triều Tiên lập tức cáo buộc cơ quan này đang sử dụng tiêu chuẩn kép khi cơ quan mở cuộc họp về việc nước này thử tên lửa, nhưng lại im lặng trước các cuộc tập trận của Mỹ và Hàn Quốc. Giữ đúng lời hứa, Triều Tiên tuyên bố đã khôi phục đường dây nóng với Hàn Quốc. Tại Nhật Bản, trong hôm nay, ông Fumio Kishida sẽ nhậm chức Thủ tướng Nhật Bản trong bối cảnh sức ép về đại dịch và kinh tế suy yếu đang bủa vây. Các thông tin đáng chú ý khác, Thủ tướng Đức tới nhà thờ Paulus kỷ niệm 31 năm ngày thống nhất đất nước. Tại Trung Đông, Palestine sẽ làm gì nếu Israel không hợp tác về giải pháp hai nhà nước? Phụ nữ Qatar thất bại trong cuộc bầu cử lập pháp đầu tiên. COP26 đồng ý chi 100 tỷ đô la Mỹ một năm giúp chống biến đổi khí hậu. Tàu vũ trụ châu Âu Nhật Bản gửi những hình ảnh đầu tiên về sao thủy. Chiêm ngưỡng bộ sưu tập nghệ thuật trí tuệ nhân tạo và tất cả sẽ được đề cập trong bản tin Thế giới hôm nay ngay đầu tuần sau đây. Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đã cùng quay trở lại với FBNC Thế giới hôm nay ngày đầu tuần. Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là một thông tin liên quan đến mối quan hệ giữa hai cường quốc lớn nhất trên thế giới. Vào ngày Chủ nhật ngày 3 tháng 10 vừa qua, Mỹ đã lên tiếng kêu gọi Trung Quốc chấm dứt các hoạt động quân sự khiêu khích gần Đài Loan sau khi Bắc Kinh liên tục điều gần 100 máy bay quân sự xâm nhập vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của hòn đảo này chỉ trong vòng 3 ngày. Đài Loan, một hòn đảo dân chủ do Trung Quốc tuyên bố chủ quyền, đã lên tiếng tố cáo rằng trong hơn một năm qua, Bắc Kinh liên tục đưa máy bay quân sự vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của hòn đảo và thường là ở phía Tây Nam. Vào thứ Sáu, thứ Bảy và Chủ nhật tuần trước, thì Cơ quan Phòng vệ Đài Loan MND báo cáo lực lượng không quân Trung Quốc đã liên tục đưa máy bay vào khu vực này. Chỉ riêng trong thứ Bảy là 39 máy bay. Đây là con số cao nhất được ghi nhận cho đến nay. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ, ông Ned Price cho biết Hoa Kỳ rất lo ngại về hoạt động quân sự khiêu khích của Trung Quốc gần Đài Loan. Điều đó gây mất ổn định, có nguy cơ tính toán sai lầm và phá hoại hòa bình của khu vực. Chúng tôi kêu gọi Bắc Kinh ngừng áp lực và ép buộc về quân sự, ngoại giao và kinh tế đối với Đài Loan. Ông Price nói thêm, Mỹ luôn quan tâm đến hòa bình và ổn định trên eo biển Đài Loan và sẽ tiếp tục hỗ trợ hòn đảo duy trì khả năng tự vệ đầy đủ. Ông nhấn mạnh, cam kết của Mỹ đối với Đài Loan vẫn rất vững chắc. Mỹ muốn góp phần duy trì hòa bình và ổn định trên eo biển Đài Loan, cũng như trong khu vực. Đáp lại, MND cảm ơn sự quan tâm của Mỹ, đồng thời cho biết Trung Quốc đang gia tăng căng thẳng ở khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương. Trong một tuyên bố, cơ quan này cho biết, đối mặt với những thách thức của Trung Quốc, Đài Loan luôn cam kết nâng cao khả năng tự vệ và kiên quyết bảo vệ nền dân chủ, tự do, hòa bình và thịnh vượng. Trung Quốc vẫn chưa đưa ra bình luận nào về vấn đề này và cũng chưa rõ điều gì khiến Bắc Kinh phải đưa máy bay quân sự ồ ạt vào Đài Loan như vậy. Nguyên nhân theo các chuyên gia là để đánh dấu ngày lễ quốc khánh của nước này. Và cũng trong ngày 3 tháng 10 vừa qua, hãng thông tấn nhà nước KCNA cho biết rằng Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc đã có tiêu chuẩn kép đối với các hoạt động quân sự của các thành viên khi mở cuộc họp về các vụ thử vũ khí của Bình Nhưỡng, nhưng lại im lặng trước các cuộc tập trận của Mỹ và Hàn Quốc. Hội đồng đã họp kín vào ngày thứ Sáu ngày 1 tháng 10 theo yêu cầu từ Mỹ và các quốc gia khác về các vụ phóng tên lửa của Triều Tiên. Cuộc họp diễn ra một ngày sau khi Bình Nhưỡng thử tên lửa phòng không mới. Đây là tên lửa mới nhất trong một loạt vụ thử tên lửa vũ khí gần đây, bao gồm các vụ phóng tên lửa siêu thanh, tên lửa đạn đạo và tên lửa hành trình. Theo ông Jo Jong-su, giám đốc cơ quan tổ chức quốc tế thuộc Bộ Ngoại giao Triều Tiên, cuộc họp này thể hiện sự thiếu hiểu biết và muốn xâm phạm chủ quyền của Triều Tiên và là một sự khiêu khích nghiêm trọng, không thể dung thứ.
Vào sáng ngày 4 tháng 10, hãng thông tấn nhà nước KCNA đưa tin rằng Triều Tiên đã khôi phục các đường dây nóng liên triều. Tuần trước, nhà lãnh đạo Kim Jong-un đã bày tỏ thiện ý muốn kích hoạt lại các đường dây nóng mà Triều Tiên đã cắt đứt vào đầu tháng 8 để phản đối mối quan hệ giữa Hàn Quốc và Mỹ thông qua các cuộc tập trận quân sự. KCNA cho biết rằng các đường dây nóng đã được kết nối lại lúc 9 giờ sáng, đồng thời Bình Nhưỡng kêu gọi Seoul hoàn thành nhiệm vụ của mình để khôi phục mối quan hệ căng thẳng xuyên biên giới. Tuy nhiên, thì KCNA không cho biết thêm thông tin chi tiết. Theo Kyodo News, ông Fumio Kishida sẽ nhậm chức thủ tướng mới của Nhật Bản vào hôm nay ngày 4 tháng 10 và thành lập nội các với nhiệm vụ kiểm soát đại dịch Covid-19 và phục hồi một nền kinh tế đang ngày càng suy yếu. Ông sẽ bắt tay ngay vào làm việc trước khi đối mặt với tổng tuyển cử vào tháng sau. Cựu Ngoại trưởng Fumio Kishida sẽ nhậm chức thủ tướng mới của Nhật Bản vào hôm nay ngày 4 tháng 10. Ngoài đại dịch và kinh tế, ông cũng sẽ tìm cách tăng cường quan hệ với Mỹ trong bối cảnh lo ngại về sự bành trướng ngày càng gia tăng của Trung Quốc và việc Triều Tiên nối lại các vụ thử tên lửa trong thời gian gần đây. Ông Kishida, 64 tuổi, sẽ được bầu làm thủ tướng khi Quốc hội triệu tập phiên họp bất thường vào chiều nay. Việc này diễn ra sau khi ông Kishida đắc cử vị trí chủ tịch đảng LDP vào ngày 29 tháng 9. Ông Kishida sẽ thay thế vị trí của ông Yoshihide Suga, người đang từ chức trong bối cảnh bị chỉ trích dữ dội về cách phản ứng với đại dịch. Sau khi chọn ra thành viên cho nội các mới của mình, theo đó ông Toshimitsu Motegi sẽ được giữ lại làm ngoại trưởng, trong khi ông Shunichi Suzuki sẽ được bổ nhiệm làm bộ trưởng tài chính và ông Hirokazu Matsuno làm chánh văn phòng nội các. Với hơn 60% dân số đã tiêm ngừa Covid-19 đầy đủ, nhiệm vụ đầu tiên của ông Kishida và nội các mới là đảm bảo dịch không tái bùng phát và dừng nới lỏng các biện pháp hạn chế. Ông cũng sẽ bắt tay vào xây dựng gói hỗ trợ kinh tế hàng chục nghìn tỷ yên trong năm nay để xoa dịu ảnh hưởng của dịch. Về đối ngoại thì ông sẽ tiếp tục theo hướng tiếp cận của các chính quyền tiền nhiệm, trong đó nhấn mạnh tầm quan trọng của khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do, rộng mở và sẽ tiếp tục hợp tác với Mỹ và các nước như là Úc, Ấn Độ để giải quyết các động thái bành trướng của Trung Quốc ở biển Hoa Đông và căng thẳng ở eo biển Đài Loan. Là một người theo chủ nghĩa ôn hòa và xuất thân từ một gia đình chính trị ở Hiroshima, ông cũng hứa sẽ thúc đẩy các nỗ lực nhằm loại bỏ vũ khí hạt nhân trên thế giới, đồng thời cho rằng Nhật Bản nên xem xét trao cho lực lượng phòng vệ khả năng tiến hành các cuộc tấn công tên lửa vào các căn cứ của kẻ thù. Bất chấp thời tiết không mấy thuận lợi, vào ngày 3 tháng 10 vừa qua, Thủ tướng Đức Angela Merkel cùng với nhiều chính trị gia, các nhóm tôn giáo khác cũng đã đến nhà thờ Paulus ở thành phố Halle, miền trung của nước Đức để kỷ niệm 31 năm ngày thống nhất đất nước, và các chính trị gia bao gồm cả ứng cử viên Thủ tướng Armin Laschet, ông cũng đã gạt các cuộc đàm phán của liên minh sang một bên để tham gia buổi lễ này. Sau chiến tranh thế giới thứ hai, nước Đức được chia thành hai khu vực là Đông và Tây cho đến khi bức tường Berlin sụp đổ vào ngày 9 tháng 11 năm 1989. Quá trình thống nhất dự kiến kéo dài tới 10 năm nhưng đã được hoàn tất vào ngày 3 tháng 10 năm 1990, đưa nước Đức trở lại hoàn toàn. Vừa qua, các công tố viên của Mỹ đã buộc một công dân Canada sinh ra tại Ả Rập Xê Út vì tội hỗ trợ tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS, với cáo buộc người này hợp tác cùng với IS công bố hình ảnh hành huyết con tin, bao gồm nhà báo Mỹ James Foley. Mới đây, Bộ Tư pháp Mỹ cho rằng ông Mohammed Khalifa, 38 tuổi, là nhân vật lãnh đạo tại một cơ sở truyền thông tiếng Anh của IS tại Iraq và Syria, còn được gọi là ISIS. Bộ cho biết ông Khalifa đã sản xuất các đoạn phim kêu gọi đầu quân bằng tiếng Anh. Cũng theo cơ quan này, Khalifa đã đảm nhiệm các vai trò nổi bật trong IS từ năm 2013. Y bị SDF bắt giữ vào tháng 1 năm 2019 khi đang tham gia chiến đấu. Gần đây, Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI đã tiếp quản vụ án của ông Khalifa. Ban đầu, ông được đưa về giam giữ tại quận Đông Virginia. IS đã trở nên khét tiếng sau khi công bố đoạn phim chặt đầu con tin vào năm 2014. Những nạn nhân này bao gồm hai nhà báo Mỹ là James Foley và Steven Sutcliffe. Các nhân viên cứu trợ người Anh là Alan Henning và David Hayes. Nếu bị kết tội thì ông Khalifa phải đối mặt với án tù chung thân. Vào ngày 2 tháng 10 vừa qua, trong cuộc gặp các đại diện của Bethlehem và Hebron tại văn phòng, thì ở thành phố Ramallah ở bờ Tây, Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas đã tuyên bố nếu Israel bác bỏ giải pháp hai nhà nước, thì Palestine sẽ buộc phải đưa ra những lựa chọn chính trị khác.
Theo hãng thông tấn Palestine WAFA, trong cuộc gặp các đại diện của Bethlehem và Hebron tại văn phòng của ông tại thành phố Ramallah ở bờ Tây, Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas tuyên bố, chúng ta sẽ buộc phải có những lựa chọn khác. Palestine sẽ yêu cầu thực thi nghị quyết được Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc thông qua vào năm 1947 hoặc đi đến một nhà nước dân chủ duy nhất trên vùng đất Palestine lịch sử, nơi người dân có đầy đủ các quyền dân sự và chính trị. Bên cạnh đó, ông Abbas cũng kêu gọi cộng đồng quốc tế trợ giúp người dân nước này có được các quyền hợp pháp của họ và gây áp lực buộc Israel ngưng các chính sách chống lại người Palestine. Các cuộc đàm phán trực tiếp giữa Israel và Palestine được Mỹ bảo trợ trong 9 tháng đã dừng lại vào đầu năm 2014 sau những bất đồng sâu sắc về cách giải quyết của Israel và việc công nhận thành lập một nhà nước Palestine ở biên giới năm 1967. Trong cuộc chiến 6 ngày năm 1967, Israel đã chiếm được Đông Jerusalem và kiểm soát toàn bộ thành phố Jerusalem cho đến nay. Liên quan đến mối quan hệ với Algeria, hôm qua ngày 3 tháng 10, Tổng thống Algeria Abdelmadjid Tebboune cũng đã triệu hồi đại sứ của nước này tại Pháp trở về nước để tham vấn. Quyết định này được đưa ra sau khi Tổng thống Pháp Emmanuel Macron có những bình luận vô trách nhiệm và không chính xác về chính trị cũng như là lịch sử của Algeria. Mối quan hệ giữa Algeria và Pháp tiếp tục dấy lên những căng thẳng sau khi tờ Nhật báo Thế giới của Pháp đã trích dẫn bình luận tiêu cực của Tổng thống Macron đối với các liệt sĩ Algeria, những người từng chiến đấu cho cuộc đấu tranh giành độc lập khỏi sự đô hộ của Pháp vào năm 1962. Trong một tuyên bố, Tổng thống Algeria Abdelmadjid Tebboune nêu rõ đây là một hành động can thiệp vào nội bộ Algeria. Ông Tebboune nhấn mạnh điều này là không thể chấp nhận được và cần triệu hồi đại sứ tại Pháp về nước để tham vấn. Trước đó, hồi thứ Năm tuần này, chính phủ Algeria đã triệu tập đại sứ Pháp tại nước này để bày tỏ thái độ phản đối quyết định cắt giảm số lượng thị thực cấp cho công dân Algeria, Maroc và Tunisia của Pháp. Phía Pháp cho rằng quyết định này là cần thiết vì cả ba nước trên đều chưa có bất kỳ biện pháp hiệu quả nào để tiếp nhận lại những người nhập cư bất hợp pháp bị trả về nước. Ngay sau khi triệu hồi đại sứ tại Pháp trở về nước để tham vấn, giới chức Algeria cũng đã áp đặt lệnh cấm các máy bay quân sự của Pháp bay qua không phận của mình. Mối quan hệ giữa Algeria và Pháp liên tục xấu đi trong những ngày gần đây. Trong một tuyên bố, thì người phát ngôn quân đội Pháp, đại tá Pascal Lamy, cho biết phía Algeria đã chặn tất cả máy bay quân sự của Pháp bay qua không phận của mình. Thông thường, các phương tiện này sẽ phải bay qua không phận Algeria để đến khu vực Sahel ở Tây Phi, nhằm tham gia hoạt động chống cực đoan tại đây. Ông Lamy nhấn mạnh chiến dịch quân sự và các sứ mệnh của Pháp ở Sahel sẽ không bị ảnh hưởng bởi lệnh cấm bay từ phía Algeria. Vào ngày 2 tháng 10 vừa qua, cử tri Qatar đã tham gia bỏ phiếu trong cuộc bầu cử lập pháp đầu tiên của nước này. Kết quả sơ bộ cho thấy trên tổng số 233 ứng cử viên, có 26 ứng viên nữ. Tuy nhiên, không ai trong số những người phụ nữ ấy được chọn. Điều này đã khiến cho họ rất thất vọng vì hành trình tạo tiếng nói cho phụ nữ trong chế độ quân chủ nước này được cho là tiếp tục gặp nhiều khó khăn. Theo Reuters, vào ngày 2 tháng 10, cử tri Qatar lần đầu tiên được tham gia bỏ phiếu, bầu ra 2/3 thành viên Hội đồng Shura, Quốc hội. Ứng cử viên sẽ tham gia tranh cử để vào 30 ghế Hội đồng Shura, 15 ghế còn lại sẽ do Quốc vương Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani bổ nhiệm. Bà Aisha Haman Al-Zaishim, 59 tuổi, bà đang là quản lý điều dưỡng tại quận Markiya của Doha. Bà cho biết trong suốt những năm qua, bà đã gặp vô số người đàn ông cho rằng phụ nữ không nên tham gia chính trị. Tuy nhiên, bà cho rằng mình có khả năng và nếu được chọn vào Quốc hội, bà sẽ ưu tiên cho các chính sách về sức khỏe, việc làm cho thanh niên và hưu trí. Tôi chỉ muốn nói rằng tôi mạnh mẽ, tôi có khả năng, tôi thấy mình có thể làm được việc của một người đàn ông. Nhưng nếu bạn cho rằng tôi yếu đuối, tùy bạn thôi, nhưng sự thật là tôi không hề yếu đuối. Trong những năm gần đây, Qatar đã đưa ra những cải cách đối với quyền phụ nữ, bao gồm việc cho phép phụ nữ tự lấy giấy phép lái xe. Nước này đã bị các nhóm nhân quyền chỉ trích vì các vấn đề như hệ thống giám hộ. Phụ nữ cần phải được nam giới cho phép kết hôn, đi lại và tiếp cận sức khỏe sinh sản. Người dân Georgia vào cuối tuần vừa qua đã tham gia một cuộc bỏ phiếu địa phương. Giới chuyên gia nhận định rằng cuộc bỏ phiếu này có thể làm leo thang sự bất đồng chính trị giữa đảng cầm quyền và phe đối lập trong bối cảnh cựu tổng thống và chính trị gia đối lập Mikhail Saakashvili vừa mới bị bắt giữ. Một cuộc bỏ phiếu bầu chọn người đảm nhiệm thị trưởng thủ đô Tbilisi, Georgia đã được tổ chức vào hôm 2 tháng 10 theo giờ địa phương. Đây là một sự kiện có ý nghĩa quan trọng đối với Georgia, khi mà nền chính trị của đất nước này đã gặp nhiều khủng hoảng kéo dài suốt vài tháng qua. Kể từ cuộc bầu cử quốc hội năm ngoái, đảng đối lập phong trào quốc gia thống nhất UNM đã tẩy chay nghị viện vì cho rằng đảng giấc mơ cầm quyền của Georgia gian lận để giành chiến thắng trong cuộc bầu cử này.
Trước đó, người đứng đầu UNM đã bị chính phủ Georgia bắt giữ vào tháng 2 nhưng được thả vào tháng 5 sau khi Liên minh châu Âu đứng ra làm trung gian, thúc đẩy một thỏa thuận nhằm giảm bớt xung đột giữa đảng cầm quyền và phe đối lập. Theo thỏa thuận này, đảng giấc mơ sẽ phải thực hiện một cuộc bầu cử nhanh nếu giành được ít hơn 43% số phiếu tại địa phương trong cuộc bỏ phiếu ngày 2 tháng 10. Tuy nhiên, đảng cầm quyền Georgia đã đơn phương rút khỏi thỏa thuận vào tháng 7, khiến EU và Mỹ lên tiếng chỉ trích. Giới quan sát nhận định rằng nếu đảng cầm quyền không đạt được ngưỡng nêu trong thỏa thuận hoặc từ chối tổ chức cuộc bầu cử quốc hội, thì sẽ làm dấy lên nhiều cuộc biểu tình trong nước. Trong một động thái ngăn chặn sự ủng hộ phe đối lập, giới chức Georgia đã bắt giữ cựu tổng thống và cũng là chính trị gia phe đối lập Mikhail Saakashvili sau khi người này trở về nước hôm 1 tháng 10 để vận động cuộc bầu cử được diễn ra một ngày sau đó. Luật sư của ông Saakashvili đã lên tiếng chỉ trích vụ bắt giữ là một vụ giam giữ chính trị. Trong một bức thư được công bố một ngày sau đó, cựu tổng thống Saakashvili, 53 tuổi, nói rằng những phán quyết sai trái, bịa đặt của tổng thống Nga Vladimir Putin chính là nguyên nhân của vụ bắt giữ này. Chuyển sang các thông tin đáng chú ý về môi trường, vừa qua ông Alok Sharma, Chủ tịch hội nghị lần thứ 26 của các bên tham gia Công ước Khung của Liên Hiệp Quốc về biến đổi khí hậu COP26 thông báo, các bên tham gia đã nhất trí thực hiện cam kết chi 100 tỷ đô la Mỹ mỗi năm để giúp cho các quốc gia dễ bị tổn thương nhất đối phó với biến đổi khí hậu. Ông Sharma cho biết rằng các bên đã đồng thuận rằng cần phải làm nhiều hơn nữa để duy trì mục tiêu 1,5 độ C trong tầm tay, đồng thời cần thực hiện kế hoạch khí hậu quốc gia nhiều hơn nữa. Hội nghị COP26 tại Glasgow nhằm bảo đảm hành động khí hậu đầy tham vọng hơn từ gần 200 quốc gia đã ký thỏa thuận Paris năm 2015 để hạn chế sự nóng lên toàn cầu xuống dưới 2 độ C và tốt hơn là 1,5 độ C trên mức thời kỳ tiền công nghiệp. Theo CNN, hàng triệu người trên khắp châu Âu có thể không đủ tiền sưởi ấm trong mùa đông này khi giá khí đốt và điện tăng cao. Các chuyên gia cũng như là các tổ chức chống đói nghèo và các nhà vận động môi trường đang cảnh báo rằng đại dịch Covid-19 và giá cả tăng cao đã làm gia tăng một vấn đề lớn, đó chính là sự kết hợp của chi phí năng lượng cao, thu nhập hộ gia đình thấp và nhiều gia đình đã không sử dụng năng lượng hiệu quả. Điều đó đã tác động mạnh mẽ và lâu dài đến cuộc sống của người dân. Theo CNN, hàng triệu người trên khắp châu Âu có thể không đủ tiền sưởi ấm trong mùa đông này khi giá khí đốt và điện tăng cao. Các chuyên gia, các tổ chức chống đói nghèo và các nhà vận động môi trường đang cảnh báo rằng đại dịch Covid-19 và giá cả tăng cao đã làm gia tăng một vấn đề lớn, đó là sự kết hợp của chi phí năng lượng cao, thu nhập hộ gia đình thấp và những ngôi nhà không sử dụng năng lượng hiệu quả, tác động lâu dài đến cuộc sống của con người. Nghiên cứu gần đây do ông Stefan Buzarowski, giáo sư tại Đại học Manchester và chủ tịch mạng lưới nghiên cứu nghèo đói về năng lượng Engager, dẫn đầu cho thấy có tới 80 triệu hộ gia đình trên khắp châu Âu đang phải vật lộn để giữ ấm cho ngôi nhà của họ trước đại dịch. Liên minh châu Âu mô tả sự nghèo đói về năng lượng là không thể có tiện nghi nhiệt thích hợp trong nhà. Chỉ có 4 quốc gia châu Âu gồm Pháp, Ireland, Slovakia và Vương quốc Anh có định nghĩa chính thức, nhưng các chuyên gia cho rằng vấn đề này đang phổ biến. Giá cả tăng cao đang khiến nhiều hộ gia đình có nguy cơ bị cắt điện và ga vì họ không thể thanh toán hóa đơn. Nhiều người dễ bị tổn thương vì thu nhập của họ giảm và hóa đơn tăng trong đại dịch. Công nhân trong lĩnh vực bán lẻ, khách sạn và hàng không bị ảnh hưởng đặc biệt nghiêm trọng và nhiều người đã mất việc làm. 7 triệu hộ gia đình châu Âu nhận được thông báo ngắt kết nối năng lượng mỗi năm. Theo Right to Energy Coalition, một nhóm bảo trợ bao gồm các tổ chức công đoàn, tổ chức môi trường và các tổ chức phi chính phủ. Ông Sunderland cho biết đại dịch còn khiến vấn đề trở nên tồi tệ hơn bởi vì nhiều người đang dành nhiều thời gian hơn ở nhà, làm tăng mức tiêu thụ năng lượng của họ. Đồng thời, giá năng lượng đang tăng do các nhà cung cấp khí đốt đang phải vật lộn để bổ sung lượng dự trữ bị cạn kiệt do nhu cầu sưởi ấm cao vào mùa đông năm ngoái và điều hòa không khí trong mùa hè nóng nực. Sự khan hiếm đó đã đẩy giá tiêu dùng và bán buôn lên mức kỷ lục. Theo dữ liệu từ cơ sở chuyển nhượng quyền sở hữu Hà Lan, một địa điểm kinh doanh khí đốt lớn, hợp đồng khí tự nhiên giao tháng 10 đã tăng hơn gấp đôi trong vòng 3 tháng qua. Dữ liệu lạm phát được công bố hôm thứ Năm cho thấy giá năng lượng tiêu dùng đang tăng mạnh ở Pháp và Ý. Cũng như nhiều quốc gia khác ở châu Âu, giá khí đốt và điện ở Đức đã tăng vọt đạt mức kỷ lục trong vài ngày trở lại đây và dự kiến sẽ còn tiếp tục tăng trong bối cảnh tình trạng thiếu hụt năng lượng vẫn đang diễn ra. Theo kết quả một cuộc khảo sát do các trang web địa phương là Verivox và Check24 thực hiện, người tiêu dùng Đức đã phải chi một khoản tiền nhiều hơn cho khí đốt và điện. Hiện đã có tổng cộng 50 nhà cung cấp ở Đức đã tăng hoặc có dự định tăng giá khí đốt với mức tăng trung bình là 11,5%. Điều này có nghĩa là một gia đình tiêu thụ khoảng 1.900 mét khối khí đốt mỗi năm sẽ phải trả thêm 172 euro so với khoản thanh toán là 1.516 euro trước đó.
Trong khi đó, giá điện tại Đức cũng đang ở mức cao kỷ lục. 8 nhà cung cấp điện đã tăng hoặc thông báo sẽ tăng giá, với mức tăng trung bình là 3,7%. Như vậy, đối với một hộ gia đình tiêu thụ 5.000 kW điện mỗi năm, họ sẽ phải trả thêm 63 euro. Theo ghi nhận, vào mùa hè này, sản lượng điện gió ở Đức đã giảm hơn 20% so với mức trung bình hàng năm vì các hiện tượng cực đoan. Trong khi đó, thì sản xuất điện truyền thống như là nhiệt điện vốn nhận nhiều phản đối mạnh mẽ từ các nhà bảo vệ môi trường cũng dần bị thu hẹp. Những điều này được xem là nguyên nhân góp phần khiến giá khí đốt và điện ở Đức tăng cao. Giới chuyên gia cảnh báo, giá khí đốt và điện sẽ còn tiếp tục tăng trong mùa đông mới. Cơn bão nhiệt đới Sahin đã đổ bộ vào Oman vào ngày 3 tháng 10 theo giờ địa phương. Theo ghi nhận ban đầu, ít nhất 3 người đã thiệt mạng và bên cạnh đó thì hàng ngàn người dân ở các khu vực ven biển đã phải di tản cũng như là nhiều chuyến bay cũng đã bị hoãn vì cơn bão này. Giới chức Oman cho biết đã ghi nhận một đứa trẻ thiệt mạng vì bị nước lũ cuốn trôi, cùng 2 trường hợp tử vong khác do lở đất sau khi cơn bão nhiệt đới Sahin tiến vào khu vực đất liền của quốc gia này. Khi đổ bộ, cơn bão Sahin với sức gió 120 km/h đã tạo nên mưa lớn kèm gió mạnh cùng những cột sóng cao đến 10 mét ở dọc bờ biển phía Bắc. Theo hình ảnh do truyền hình địa phương đăng tải, mưa lớn gây lũ lụt đã nhấn chìm nhiều phương tiện trên đường phố, trong khi người dân Oman cũng gặp rất nhiều khó khăn để có thể vượt qua dòng nước lũ màu nâu đục ngầu. Trước đó, để đối phó với bão Sahin, các nhà chức trách Oman đã triển khai nhiều công tác phòng ngừa như cắt điện ở vùng Oukam phía đông thủ đô Muscat hay sơ tán 2.700 người dân ở khu vực ven biển đến nơi tránh bão an toàn, cũng như hoãn các chuyến bay đến và đi từ thủ đô Muscat. Hầu hết trong số 5 triệu dân của Oman sinh sống tại Muscat và các khu vực lân cận, hiện chỉ có các xe dịch vụ khẩn cấp và cứu trợ nhân đạo được phép lưu thông trên các tuyến đường ở thủ đô cho đến khi bão tan. Chuyển sang một thông tin về không gian, vừa qua tàu vũ trụ chung Pepe Colombo của châu Âu và Nhật Bản đã gửi về trái đất những hình ảnh đầu tiên của sao Thủy, hành tinh gần nhất với mặt trời. Pepe Colombo là sứ mệnh chung của cơ quan vũ trụ châu Âu ESA và cơ quan hàng không vũ trụ Nhật Bản JAXA, được khởi động vào năm 2018 trị giá 750 triệu đô la Mỹ. Theo cơ quan vũ trụ châu Âu ESA, tàu vũ trụ chung Pepe Colombo của châu Âu và Nhật Bản đã gửi về trái đất những hình ảnh đầu tiên của sao Thủy. Những hình ảnh này được chụp sau gần 3 năm kể từ khi con tàu không người lái này được phóng lên vũ trụ bằng tên lửa Ariane 5. Khi Pepe Colombo đến vùng tối của sao Thủy, các điều kiện không thuận lợi cho việc chụp ảnh ở khoảng cách gần nhất với hành tinh, cách thấp hơn 200 km, do đó khoảng cách gần nhất có thể chụp ảnh là từ khoảng 1.000 km. ESA cho biết hình ảnh chụp được cho thấy các đặc điểm đánh dấu vết rỗ đặc trưng của Bắc bán cầu và sao Thủy, trong số đó có miệng núi lửa Lermontov rộng 166 km. Theo bà Elsa Montanon, giám đốc hoạt động tàu vũ trụ của sứ mệnh này cho biết, từ góc nhìn của tàu vũ trụ, chiếc máy bay này thật hoàn hảo, thật khó tin khi cuối cùng chúng ta cũng nhìn thấy hành tinh này. ESA cho biết sứ mệnh Pepe Colombo sẽ nghiên cứu tất cả khía cạnh của sao Thủy, từ lõi đến các quá trình bề mặt, từ trường và ngoại quyển, để hiểu rõ hơn về nguồn gốc và sự tiến hóa của một hành tinh gần với trái đất. Châu Âu và Nhật Bản đặt mục tiêu đưa 2 tàu thăm dò vào quỹ đạo của sao Thủy vào cuối năm 2025. Hàng ngàn phụ nữ mới đây cũng đã tổ chức cuộc biểu tình tại nhiều thành phố trên khắp nước Mỹ để phản đối các hạn chế phá thai nghiêm ngặt đang được áp đặt tại bang Texas của nước Mỹ. 660 cuộc biểu tình, đó là tổng số cuộc biểu tình đã nổ ra trên toàn nước Mỹ vào cuối tuần qua. Cuộc tuần hành diễn ra ngay trước khi Tòa án tối cao Mỹ triệu tập vào ngày 4 tháng 10 để xét xử một vụ án ở bang Mississippi có liên quan đến việc cấm phá thai sau 15 tuần. Nhiều người đánh giá vụ kiện này có thể sẽ trở thành mối đe dọa lớn đối với phán quyết mang tính bước ngoặt Roe v. Wade về quyền phá thai trong nhiều thập kỷ. Tại thành phố Austin, bang Texas, các nhà tổ chức ước tính có khoảng 35.000 người tham gia biểu tình, trong đó có cựu chủ tịch Planned Parenthood Cecile Reyes và cựu thượng nghị sĩ bang Texas Wendy Davis. Texas hiện đang là tâm điểm của cuộc tranh luận về quyền phá thai ở Mỹ, sau khi chính quyền nơi này áp đặt một luật cấm phá thai được đánh giá là hà khắc nhất nước Mỹ. Luật cấm phá thai mới tại bang Texas không những cấm phụ nữ phá thai ở tuần thứ 6 của thai kỳ, mà còn cho phép khởi kiện bất kỳ ai giúp người khác phá thai và không có trường hợp ngoại lệ nào, dù là bị cưỡng hiếp hay quan hệ cận huyết. Trước đó, bang Mississippi đã yêu cầu Tòa án tối cao Mỹ đảo ngược phán quyết Roe v. Wade năm 1973 về việc cho phép phá thai. Thống đốc bang Mississippi cho rằng Tòa án tối cao cần gạt bỏ quyền hiến pháp cho phép phá thai để giữ vững đạo luật cấp tiểu bang quy định cấm phá thai sau 15 tuần thai kỳ.
Vào thứ Năm tuần rồi, Tòa án tối cao Mỹ cho biết đồng ý xem xét vụ kiện. Thông báo này đã làm dấy lên cuộc biểu tình lớn nhất nước Mỹ kể từ sau khi đại dịch bắt đầu bùng phát. Chuyển sang các tin tức thú vị khác, tại Trung Quốc, trong không khí vui tươi của ngày lễ Quốc khánh, người dân nước này đang ăn mừng kỳ nghỉ bằng nhiều hoạt động văn hóa và giải trí, bao gồm đi du lịch, xem phim, xem các môn văn nghệ dân gian, triển lãm nghệ thuật và ẩm thực, cùng với đó là nhiều hoạt động thú vị khác. Vào cuối tuần trước, một lượng lớn khách du lịch đã đến thăm các hang động ở thành phố Đông Hoàng thuộc tỉnh Cam Túc, phía Tây Bắc Trung Quốc để thưởng thức vẻ đẹp của những tác phẩm điêu khắc cổ đại. Vào thứ Bảy, biển Mây ở huyện Lung Xuyên, tỉnh Hà Nam, miền Trung Trung Quốc đã thu hút một lượng lớn khách du lịch đến xem những cảnh đẹp rực rỡ và ngoạn mục. Ngoài ra, biển Mây ở huyện Lung Xuyên, tỉnh Hà Nam, thắng cảnh Tianji ở khu tự trị Tân Cương cũng đón một lượng lớn du khách đến để thưởng thức vẻ đẹp mơ màng của mùa thu cùng với hồ nước trong xanh và gợn sóng. Trong khi đó, ở Bắc Kinh, nhiều lễ hội âm nhạc và chương trình nghệ thuật đã được tổ chức liên tục, mang đến cho người dân một bữa tiệc văn hóa trong dịp lễ Quốc khánh năm nay. Cư dân địa phương của nhóm dân tộc Tujia ở tỉnh Hồ Bắc, miền Trung Trung Quốc đã chiêu đãi khách du lịch bằng các hoạt động dân gian, bằng cách tổ chức một bữa tiệc chiêu đãi đặc trưng của dân tộc Tujia, đốt lửa trại và các bài hát dân gian. Ở thành phố Trùng Khánh, phía Tây Nam Trung Quốc, các bài múa sư tử khác nhau đã làm du khách khắp đất nước vô cùng thích thú. Tại huyện Jianghu, tỉnh Giang Tô, phía Đông Trung Quốc, một lễ hội du lịch đã thu hút đông đảo du khách bằng cách trưng bày những thành tựu đạt được trong quá trình xây dựng nông thôn xã hội chủ nghĩa. Tại Vũ Hán, một buổi trình diễn thời trang đã diễn ra, thu hút rất đông người trẻ tuổi đến tham gia. Công nghệ trí tuệ nhân tạo đang dần trở nên phổ biến trong cuộc sống của con người. Giờ đây thì nó cũng đã được ứng dụng để tạo ra một bộ sưu tập nghệ thuật trí tuệ nhân tạo tuyệt vời. Hãy cùng với chúng tôi chiêm ngưỡng các tác phẩm độc đáo này ngay sau đây. Mang tên Ảo giác máy móc không gian, bộ sưu tập của nghệ sĩ Rafis Anadol có 8 tác phẩm nghệ thuật được sáng tạo hoàn toàn từ công nghệ trí tuệ nhân tạo. Khi chiêm ngưỡng những hình ảnh nghệ thuật số đầy màu sắc được kết hợp với công nghệ và ánh sáng này, người xem sẽ như lạc vào một không gian tuyệt diệu. Nỗ lực mà nghệ sĩ Rafis đem lại thông qua bộ sưu tập Ảo giác máy móc không gian đã cho chúng ta thấy được phương tiện kỹ thuật số có mang lại nhiều hơn những gì chúng ta biết. Một nghệ thuật mới đã bắt đầu được hình thành, những nhà sưu tập truyền thống, thậm chí là những nhà sưu tập tiền điện tử sẽ bắt đầu đánh giá cao điều đó. Thay vì bán nó để kiếm lời nhanh chóng, họ sẽ giữ nó trong thời gian lâu hơn, bởi những tác phẩm này thực sự có giá trị. Toàn bộ các tác phẩm được nhà đấu giá Sotheby's đem ra bán đấu giá từ ngày 30 tháng 9 đến hết ngày hôm nay 4 tháng 10, dự kiến sẽ thu về 2 triệu đô la Mỹ. Thưa quý vị, khinh khí cầu với nhiều hình dạng và màu sắc khác nhau đã cùng bay lượn trên bầu trời Jordan trong lễ hội khinh khí cầu đầu tiên được tổ chức tại vương quốc này. Được diễn ra tại thung lũng mặt trời nổi tiếng của Jordan, lễ hội kinh khí cầu đã thu hút rất nhiều người đến tham gia, không những được chiêm ngưỡng các kinh khí cầu đa màu sắc, hình dạng vô cùng nổi bật trên nền trời màu xanh và cao vút. Du khách còn có thể trải nghiệm hoạt động cắm trại ở những ngọn đồi đất đá. Đây là lễ hội kinh khí cầu đầu tiên được tổ chức tại Jordan với mục đích thúc đẩy ngành du lịch đất nước vốn bị tàn phá bởi sự tấn công của đại dịch Covid-19. Chúng tôi hy vọng có thể tìm ra một hình thức du lịch có thể quảng bá được hình ảnh của Jordan đến khách du lịch trong và ngoài nước. Ngành du lịch của Jordan đã chịu nhiều ảnh hưởng do đại dịch Covid-19 trong suốt 2 năm qua. Môn lễ hội này sẽ đóng góp vào quá trình phục hồi của đất nước sau đại dịch. Theo kế hoạch, lễ hội kinh khí cầu sẽ bắt đầu từ ngày 1 tháng 10 đến hết ngày 5 tháng 10. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay ngày đầu tuần. Con Huy cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.